Lộ clip hậu trường Đàm Tùng Vận và Hứa Khải nhận giấy đăng ký kết hôn. Đàm Tùng Vận đã hợp tác với Lâm Canh Tân, xin gọi tôi là giám đốc, và đã thể hiện rất tốt trong Walking in the Wind và Walking in the Wind của Wang Kai, cũng như Return của Trinh Boran, cùng với bộ phim truyền hình mới Em đẹp hơn vì sao, với sự tham gia của cô và Từ Khải đã kết thúc vào ngày 30 tháng 10. Ở tập cuối, cả hai đã chính thức bước vào cung điện hôn nhân. Hàn Đình và Hứa Khải đã đăng trên trang Weibo cá nhân của mình chia sẻ ảnh cưới của họ. Cô và Đàm Tùng Vận nhìn nhau trìu mến trong suốt quá trình, ôm nhau khóc. Đồng thời, một số cư dân mạng còn phanh phui bộ ảnh cưới của cả hai. Một trong số đó là màn trình diễn ngẫu hứng giữa Đàm Tùng Vận và Hứa Khải được nhận xét là vô cùng ngọt ngào. Lần đầu tiên gặp anh ấy, tôi đã rất vui vì anh ấy có thể kết nối với những diễn viên mình yêu thích và những diễn viên mình yêu thích. Em đẹp hơn ánh sao đã công bố đêm chung kết và đêm chung kết cho người dùng VIP, nhưng vì ngày 30 tháng này là ngày cuối cùng của những thành viên cũ này. Vì vậy, họ đã phát hành toàn bộ phần cuối của số báo này. Trong đêm chung kết, Hàn Đình và Kỳ Tinh, Đàm Tùng Vận nhận giấy đăng ký kết hôn và sau đó trở về nhà bằng ô tô. Kỳ Tinh kiểm tra điện thoại và phát hiện Hàn Đình đã đăng ảnh cưới của mình lên Moment, thu hút rất nhiều lượt thích. Cô còn nói đùa rằng Hàn Đình thực sự nổi tiếng, có rất nhiều lượt thích và bình luận. Tổ chương trình cũng công bố đoạn phim từ hiện trường quay phim cho thấy cả Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đều mặc áo sơ mi trắng. Hai người lúc đầu ra hiệu bằng tay, cảm thấy có chút ngượng ngùng, sau đó đạo diễn yêu cầu hai người biểu diễn thỏa thích. Hứa Khải cười nói, tôi còn chưa kết hôn, làm sao có thể đấu tranh được. Hai người vẫn nheo mắt nhìn nhau, nhưng đạo diễn lại nói muốn hôn. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải hôn nhau mà không nói một lời. Động tác của hai người rất tự nhiên, khiến nhiều fan CP vỗ tay tán thưởng và hét lên rằng cảnh này thật ngọt ngào. Em đẹp hơn ánh sao cũng đạt được rating tốt trong Thế vận hội Paris được tổ chức 4 năm một lần. Cư dân mạng ca ngợi Đàm Tùng Vận là nữ hoàng phim truyền hình, rất xứng đáng. Đàm Tùng Vận cũng đăng một bài đăng trên Twitter để chia tay nam diễn viên Kỳ Tinh của cô. Tôi rất tự hào khi thấy bạn tỏa sáng như vậy, tôi tự hào về bạn. Đồng thời, nhiều fan điện ảnh cũng đặt nhiều kỳ vọng vào hai bộ phim truyền hình sắp ra mắt là Sojin Family và Seo. Em đẹp hơn sao, 7 nữ thần. Đàm Tùng Vận khiến khán giả choáng váng, 6 nữ phụ này cũng xinh đẹp, có 7 nữ thần trong Em đẹp hơn ánh sao, có thể nói đều rất vừa mắt. Người đầu tiên đương nhiên là nữ chính Kỳ Tinh do Đàm Tùng Vận thủ vai. Và ngọt ngào trên màn ảnh, khí chất cô gái nhà bên không thể miêu tả là xinh đẹp và xinh đẹp, nhưng diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong bộ phim này có thể nói là tuyệt vời. Một mặt, Đàm Tùng Vận không chỉ có vẻ ngoài nữ tính như mọi khi mà với tư cách là một cô gái làm việc Kỳ Tinh, trong nhiều cảnh quay, cô ấy còn được trang điểm và chỉnh sửa kỹ lưỡng khi diễn xuất, mặc dù Kỳ Tinh không mặc nhiều. Khi trang điểm, gương mặt ngây thơ của cô gái mang vẻ đẹp điềm tĩnh của một người phụ nữ đi làm, đôi mắt sáng và tràn đầy sức sống, tỏa ra vẻ nữ tính và rực rỡ từ trong ra ngoài. Em đẹp hơn ánh sao, tuyệt đẹp và quyến rũ. Ngoài Em đẹp hơn ánh sao của Đàm Tùng Vận, còn có 6 nữ diễn viên phụ cũng rất xinh đẹp và quyến rũ. Một trong số đó là Lily do Heroixon thủ vai. Heroixon có thể nói là một người xinh đẹp. Không chỉ vậy, cô ấy còn có thân hình rất gợi cảm và nóng bỏng, khuôn mặt càng thanh tú và sống động hơn dưới lớp trang điểm đậm, đơn giản là quá quyến rũ. Zheng Ji, do Cici thủ vai, một nữ thần màn ảnh mà mọi người đều rất quen thuộc. Mặc dù Zheng Ji có phần khó ưa về mặt tính cách và có mưu mô khi yêu, nhưng Zheng Ji trong vai một nữ chính ưu tú, sếp ở nơi làm việc, cách trình bày của Cici rất điềm tĩnh, trang nghiêm, khí chất như nữ thần. Wei Kyuji do Ngô Thế Lạc thủ vai, nữ sinh của Kỳ Tinh. Tuy vai diễn Ngụy Thu Tử và đường tình cảm với Sao Yi Khẩn có phần rườm rà nhưng hình tượng và khí chất của Woo Sai vẫn rất nổi bật.
mảnh mai, nhẹ nhàng. Cư xử và ngọt ngào cô ấy cũng rất trầm tính và ân cần, có phong thái của một tiểu thư nhà giàu. Tu Seo Meng, do Vương Nhất Lan thủ vai, một người chị tốt và là bạn thân nhất của Kỷ Tinh, đồng thời cũng là một nữ phát thanh viên. Cô ấy là một tồn tại giống quả hồ chăn trong phim, một cô gái rất vui vẻ và đầy nắng, có thể không quá quyến rũ, nhưng thoạt nhìn, khuôn mặt hiền lành, dịu dàng luôn nở nụ cười vô cùng rạng rỡ và tỏa nắng mới thực sự là sự chữa lành và ấm lòng. Han Duyen, do Lưu Hải Lan thủ vai, em gái cùng cha khác mẹ của nam chính Hàn Đình, mặc dù nhân vật Han Duyen có hơi phản diện để tranh giành quyền tài sản và gia đình với anh trai mình. Trong công việc kinh doanh, cô thường xuyên bí mật nhắm tới và gây ra những trò nghịch ngợm. Nhưng may mắn thay, cuối cùng cô đã ngăn chặn được sự việc và mái tóc ngắn của Lưu Hải Lan quả thực có sự hung dữ và thống trị của một nữ sếp. Hoặc Wei Wei do Cui NC thủ vai, cô vốn là đồng nghiệp nữ của Kỷ Tinh, cô cũng rất ngây thơ, dễ thương và tốt bụng, nhưng sau đó cô dần trở nên kiêu ngạo và hợm hĩnh sau khi gia nhập Kỷ Tinh Company, và sau đó có phần hơi ngạc nhiên, nhưng ngoại hình và khí chất của Cui NC vẫn rất tốt, khuôn mặt có bóng dáng và khí chất của Song Y, đẹp hơn ánh sao, đều rất xinh đẹp và quyến rũ. Bạn nghĩ sao? 扼住喉咙，不让自己尖叫出来。韩松玉一个箭步扑向王凯，王凯蹲下，把他抱起来，放下，对视，亲吻，体会到了性张力。经历分手风波后，韩婷感情开窍，情话连篇聊妻技能满分。跟我一起吃。